Hello, xin chào anh em. Thì ngày hôm nay mình trên tay mình có một cái bàn phím cơ của hãng Ajax, có tên là Ajax AK35i. Thì các bạn chắc đã nghe qua cái tên Ajax ha. Thì cái hãng này là hãng chung hồi xưa cái bàn phím mà Ajax AK33 RGB cũng rất là nổi tiếng hồi xưa. Thì hôm nay mình đã đặt trên tay một con Ajax AK35i bản full size. Thì cái clip này hôm nay là mình muốn chia sẻ cho các bạn xem là với tư cách là một người mua hàng bình thường, chia sẻ cho các bạn cái bàn phím này như thế nào, chứ mình không có shipper cho nhà nào và hãng nào hết ha. Rồi ok, giờ mình sẽ unbox cho các bạn xem luôn. Thì cái con này là mình mua vào khoảng 750 đó. Mà mình chưa có mở luôn, bây giờ mình mở để cho các bạn xem luôn chung với mình luôn. Ở đây thì chắc được tặng cái mousepad này, được đóng gói và cũng có bao bọc bút bột khá là kỹ. Cái hộp nó hơi tả rồi các bạn. Rồi ok, mở ra cho các bạn xem luôn. Ở trong được bọc một lớp giấy. Hết rồi, có bàn phím và sách hướng sử dụng. Mình sẽ để nó sang một bên ha. Rồi, trên tay mình đây là bàn phím Ajax AK33. Lý do là tại sao mình mua cái bàn phím này là bởi vì cái con mà Ajax AK33 RGB đợt trước mình xài á, thì cái width của nó gõ cũng khá là ok, nhưng mà cái bàn phím layout của nó hơi dị, là cái bàn phím của nó là kiểu như thuộc là TKL, còn cái bàn phím này là bàn phím full size. Lý do lớn nhất là mình mua cái bàn phím này là vì nó có cái con lăn tăn giãn âm lượng nè. Tại vì mình thích cái con lăn tăn giãn âm lượng, bởi vì khi mà chơi game á, mà trên một số bàn phím khác nó không có, thì các bạn phải bấm nút Fn và một số phím multimedia để tăng giảm âm lượng. Thì như vậy nó sẽ dùng hai tay rất là bất tiện trong khi mà các bạn chơi game. Còn ở đây nó có cái con lăn thì mình rất là thích. Rồi, cái dây của nó thì được bọc vải dù rất là tốt ha, và đầu USB được mạ vàng. Bây giờ mình sẽ cắm vô cho các bạn xem thử. Đây, mình đặt cái phiên bản này là phiên bản cái đèn backlit của nó là đèn màu trắng ha. Tại bởi vì lúc đầu mình tính mua bản RGB rồi, nhưng mà cái bản RGB của nó là cái phiên bản led một hàng, có nghĩa là cái led của nó chết trên cái hàng này luôn, là không có đổi được màu khác. Ví dụ như là đèn này là xanh đỏ tím vàng đi, thì cái hàng nguyên một cái hàng này là nó một màu xanh luôn, nó không có tùy biến được. Thì cũng nhỏ cho mình cái là mình xem lại á, mình lên web mình xem lại thì nó vừa mới ra thêm một cái phiên bản mới LED RGB theo hàng ngày, theo cái hàng ngang, giống như các bàn phím cơ trước. Bởi vậy cũng khá là tiếc, nhưng mà không sao, mình thích xài đèn RGB màu trắng, thích xài đèn backlit màu trắng. Rồi, ở phía mặt sau, thì có 1, 2, 3, 4, 5, 6 cái fit để chống trượt cái bàn phím khi mà các bạn chơi game. Và có 2 cái lẫy nhựa ở đây để các bạn nâng cao cái bàn phím lên. Và một điều quan trọng hơn, cái phiên bản này mình đặt là phiên bản loose switch ha, mới mở cho các bạn xem. Đó, phiên bản loose switch. Thì cái switch này là được do Ajax gia công luôn. Đúng rồi, đây có chữ Ajax là do hãng tự thiết kế, tự gia công luôn, có chữ Ajax ở đây. Thì cái width của nó gõ cũng khá là ok. Bây giờ mình sẽ gõ thử một cái số phím cho các bạn xem thử, rồi đến phần hiệu ứng ha. Cái âm thanh loose switch này gõ cũng khá là ok, gõ cũng khá là vừa đầm tay. Rồi bây giờ đến phần hiệu ứng. Thì các bạn để chỉnh hiệu ứng thì các bạn có thể chỉnh từ cái nút Fn nè, chỉnh mấy cái phím này để chỉnh hiệu ứng của nó. Giờ mình sẽ tắt đèn đi để các bạn coi thấy hiệu ứng nha. Đó, các bạn có thấy rõ ràng hơn. Chế độ này, chế độ gõ tới đâu sẽ tới đó nè. Chạy
Thì cái hiệu ứng này nó cũng giống như cái hiệu ứng trên con Asus AK33 hồi xưa thôi. Đó, rất là nhiều hiệu ứng, mình cũng mới đập hộp ra, mình cũng chưa thử hết được. Đó, rất nhiều hiệu ứng thôi. Hiệu ứng mưa nè. Rồi, sau khi cho các bạn xem sơ qua về một số cái hiệu ứng của nó, thì bây giờ là đến phần thiết kế. Thiết kế thì được cái bàn phím này á, cái phía mặt của nó là được làm bằng nhôm, kim loại gia công khá là chắc chắn ha. Và ở phía bên cái thân nó là làm bằng nhựa. Đó, nút tăng giảm âm lượng. Nút tăng giảm âm lượng cũng rất là lớn và cũng khá là dễ dàng điều khiển. Thì hôm nay mình review cho các bạn xem này là dưới mục đích là cá nhân review cho các bạn xem, mình muốn chia sẻ cho các bạn xem. Và mình đặt hàng con này là trên trang web Taobao. Nếu anh em nào mà muốn đặt con này thì có thể PM hỏi mình sẽ chỉ cho các bạn. Rồi, cảm ơn các bạn.